Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny. Today is the 14th of January and we are working on Cambridge 13 Test 1 Writing Test 2, okay? Academic, and this is my students for class IELTS 40. So this is their writing that I need to fix today. Anh em mình sẽ sửa bài writing của học trò của mình lớp IELTS 40. Và đây là cuốn Cam 13 Test 1 Writing Test 2 nhé. Okay, say again. What do you say? Em nghe thấy hơi rè ràng này. Okay, my voice a bit. Okay, how about now? You hear it better? Yes. Okay, good. Better. Okay, much better now. But you can hear the wind and everything else, right? Nghe tiếng gió. Yeah. No, not now. Then it's good then. Crispy works. Okay, so living in a country where you have to speak a foreign language can cause serious social problems, as well as practical problems. And they ask you to what extent do you agree or disagree with this statement? Sống trong một đất nước nơi mà con người ta phải nói một cái ngôn ngữ nước ngoài có thể gây ra những vấn đề xã hội nghiêm trọng, cũng như là vấn đề gì các bạn? Practical problems, những vấn đề thực tế, vấn đề thực dụng thực tế. Thì nó hỏi là bạn đồng ý hay không đồng ý với cái câu bên trên này đến mức như thế nào? Of course, you can agree totally, you can disagree totally, or you can be impartial. It's up to you. Đương nhiên cái bài này kiểu như thế này, cái dạng bài như thế này các bạn hoàn toàn có đồng ý hoặc là không đồng ý hoặc là đứng giữa cũng được, không sao hết. Okay, let's look at this one now. Vital and practical issues is những vấn đề tối cần thiết hả? What is vital issues is here? Okay, vital issues is not a good way to say serious social problems, okay? Những vấn đề tối cần thiết nó đâu có bằng với là những vấn đề xã hội nghiêm trọng đâu. So try to change this one. So let's just say let's just use the same thing, okay? Let's just say serious social problem. Đâu cần phải bắt buộc là phải thay đổi hết đâu. You don't need to change everything, you know. But to make it sounds clear, sometimes you need to repeat things too. Đôi khi mình để làm mọi thứ nó rõ ràng, không cần phải thay đổi tất cả mọi từ đâu. Có thể bắt trước lại một hai từ cũng được. Serious social and practical issues can be the result of residing in a country where one has to communicate in a foreign language. Very good. From my point of view, I strongly agree with this statement. Okay. Bài này em được đồng ý hoàn toàn. Okay. This essay, you strongly agree. Okay. First of all, it can be seen that there are crucial drawbacks. Có những sự bất lợi chính yếu nhất. There are significant vital drawbacks, crucial drawbacks, such as misunderstanding and having unexpected situations. Có những tình huống không mong chờ, having unexpected situations. When a native speaker, khi một người nói tiếng Anh bản xứ. When a native English speaker, nó phải rõ ràng ra là một người nói tiếng Anh bản xứ. You need to make it clear. A native English speaker. Let's just say tells, okay? Mình không nên dùng những cái thì mà phức tạp quá. You should not use complicated tenses, okay? Tells when a person break a leg. Em dùng cái dấu hai nháy này để trích dẫn là đúng. You use this quotation mark to quote a word of someone. That is good. Correct. Which means nó phải có cái đại từ quan hệ nha. You need a relative pronoun, okay? Which means good luck. To give one encouragement, to give an encouragement. Để cho một lời khuyến khích, to give encouragement. However, cái chỗ này, cái ý này nó có liên quan đến cái ví dụ này, mình nên dấu chấm phẩy đi.
So this next idea are really related, closely related to the ideas we presented before. So try to use a semicolon. Sử dụng dấu semicolon, dấu chấm phẩy ấy. However, when the Vietnamese là the được, tại vì mình đã biết người Việt đó là ai rồi. We use the here because we know exactly what we are talking about here. Nó đã xác định rồi chỗ này, tại vì mình nêu đầu tiên rồi. You mention a Vietnamese first, and then you mention the Vietnamese. Correct. When the Vietnamese do not know the meaning, as a result, it is easy to ruin their relationship because of misunderstanding. Because of misunderstanding English idioms. Okay. Nó không phải là gãy chân đâu. Break a leg nghĩa là good luck, chúc may mắn. Break a leg doesn't mean like you break your leg. Break your leg. It doesn't mean that. It means good luck, chúc may mắn. Moreover, street vendors usually take advantage of the limitation of Vietnamese. The limitation of language skill phải rõ ràng ra. Nó phải rõ ràng là sự giới hạn của kỹ năng ngôn ngữ tiếng Việt của những du khách. Chứ em dùng chữ Vietnamese thì nó sẽ hiểu lầm là sự giới hạn của người Việt thì sao, đúng không các bạn? Yeah. Này, cái chữ Vietnamese có nhiều nghĩa, mình bắt buộc mình phải nói rõ ràng ra. When you have a word that has many meaning, you need to make it clear, you know. Vietnamese can mean Vietnamese people or Vietnamese language. But in this case, you have to make it clear, Vietnamese language skills, okay? The limitation of Vietnamese language skill of tourists to raise the price of their products, để gia tăng giá sản phẩm. In turn, theo lượt. In turn, tourists might be tricked by those. Có thể bị lừa bởi những cái đó. Okay, so you are... Okay, this is another, the two like social problem, isn't it? Hai vấn đề xã hội. Okay. Bạn nào coi chuyện Conan á, sẽ nhớ có một cái tập nó nói về một cái cô gái Nhật, xong rồi phải lòng yêu một cái anh ngoại quốc người Mỹ, xong rồi ảnh mới gửi một cái lá thư đến cô này. Cô thì coi xong cô tự sát cô chết. Trong lá thư đề là cái gì? Tên cô gái này Shine, dùng chữ shine, tỏa sáng. Ý của anh này là nói cái cô gái này có vẻ như tỏa sáng vậy đó. Nhưng mà cô này là đọc tiếng Anh không tốt. Cô này hiểu đọc là shine, đáng chết. Đó, có cái tập Conan như vậy mọi người nhớ không? Nó có một cái tập như vậy. Đó là cái vấn đề social problem đó, rất nghiêm trọng luôn á. Street vendor usually... Okay, tricked by those. Second of all, it is clear that language barriers are a factor that makes communication less efficient. Mấy cái vấn đề này giống vấn đề thực tế là this one sounds like practical problem. Cái này không cần hai chấm. You do not need you do not need colon in there. Furthermore, most of the road signs are actually in Mandarin language. Mandarin. It's easy for locals to move to everywhere that they desire. I think it's easy for locals to travel. Move to nó có nghĩa là gì? Di chuyển, nhưng mà nó còn có nghĩa là dọn tới nơi khác ở nha. Trong cái từ này có nhiều nghĩa, mình không dùng chữ move to mà dùng chữ travel to là được rồi. The word move to, there are more than just one meaning. So to move to a place, which means you live there permanently, but also
To move to a place means you move. You just move, you know. So I think the right word to use here is it's easy for locals to travel anywhere they desire. Cái chữ travel có nghĩa gì? Nó chỉ có nghĩa là đi lại thôi. The word travel also only mean like to move to a place. To move from position A to position B. Like you walk there. Giống như mình đi bộ đó. Từ cái vị trí A đến vị trí B vậy đó. I think the word travel is better. That they desire, however, mình không có nói là những cái người nước ngoài cụ thể nào. We do not want to specify what foreigners, so do not use the here. When traveling to this country, can easily stray. What do you mean stray? Đi lạc, đi ra khỏi đường chính. It means you move away from a route that is not originally intended, or move outside limited area. Nó bị lạc ra. Okay. Đâu phải ai cũng sẽ bị lạc đâu. Not everyone is stray away, you know. So can easily stray due to the fact that, or due to their inability to read Mandarin. Due to their inability to read Mandarin. Do cái khả năng không thể đọc tiếng Mandarin của họ. Due to their inability to read Mandarin. Okay, this is a practical problem, isn't it? Vấn đề mà thực tế nè, vấn đề về okay. To summarize is challenging. Who is living in nations? Đây là lời khuyên này. This is like an advice. Để giảm thiểu hóa một trong những cái tình huống không mong đợi đấy. Good. Okay, quite good. Not bad. You makes information because make something plus an adjective. You don't have to say make something become popular. Make cộng something cộng với một tính từ được mà. You can say make something plus an adjective. Makes immigration popular. Làm cho chuyện di cư nó thông dụng. Consequently, many people live in. Nhiều người sống ở trong một đất nước hay là nhiều người sống trong những đất nước? Many people live in countries. I think it's better. Where the language is not their native language. Nơi mà cái ngôn ngữ, where the language is not the native language. The language, I think it's better to make it clear. Ngôn ngữ của nước bản địa. Let's just say the host language.
Có thể nói là nơi mà những cái ngôn ngữ, lặp lại chữ language, and you repeat the word language again, where how the host languages are unfamiliar to them. Nơi mà cái ngôn ngữ nước bản địa nó không có quen thuộc gì với họ cả. Unfamiliar to them, which means it's not the same as their native language, right? Không quen thuộc gì tức là nó cũng không phải là ngôn ngữ bản địa của họ. Some people claim that these immigrants can. Em có chắc mấy người này là người di cư không? Are you sure these people are immigrants? What if they are expats? Nếu mà họ là expats thì sao? Expat là những người mà đi ra nước ngoài sống và làm việc, nhưng mà họ không phải người di cư. Di cư là khi nào em có passport, em di cư hoàn toàn đến cái nơi đó luôn, và em chuẩn bị có passport của cái đất nước mới luôn. When you immigrate, it means that you move there to live permanently. You will not come back, and you expected to have the passport, citizenship, or something like that of a host country. Non-professional language, what? Những vấn đề nghiêm trọng gây ra bởi cái ngôn ngữ không chuyên nghiệp. What the? What do you mean? I don't know how to say. Trouble á, là nó mạnh lắm nha. The word trouble is very strong, okay? Okay. So be careful with that. Trouble means a negative thing, but problem and issue is neutral. Cẩn thận. Problem với issue là mang nghĩa trung tính, còn cái trouble nó rất là mạnh, nó mang nghĩa tiêu cực mạnh nha. These immigrants can suffer. Viết lại cái này cho tôi. Rewrite. Okay. Vấn đề về logic. You have to rewrite this one. However, I totally disagree with this idea and believe that some inconvenient issues may occur instead of those serious problems. What? Tuy nhiên tôi hoàn toàn không đồng ý với cái ý tưởng này và tin rằng một số cái vấn đề bất lợi có thể diễn ra thay vì những cái vấn đề nghiêm trọng. What? What? Okay, fine. Okay, nói về bây giờ body language nha. Ý là chỉ trỏ đúng không? Try to understand. Therefore, not only speech but also gesture are used in daily conversation, for example. The mutes. This word out, but now mute, người bị câm. Old-fashioned offensive, be careful. Một cái từ cũ mà mang tính xúc phạm, đó là nói về một cái từ xúc phạm một cái người mà không thể nào nói được. Cẩn thận nha, cái từ này là đứa câm, cái người bị câm á. Này là một cái từ xúc phạm nha. This mute is actually an offensive word with old-fashioned as well, và nó cũng là cũ kỹ nữa để nói một cái người bị câm. Giống như việc tiếng Việt đó, mình hay nói là thằng câm, thằng điếc, thằng mù á. Cái từ đó là cái từ mà offensive. Cho nên á, tiếng Việt sẽ gọi là gì? Người khiếm thị để nói về người mù, người khiếm thính để nói về người bị điếc, và người không thể nói được là gì ta? What's the word, the Vietnamese word for the person who cannot speak? I don't know. I don't remember. But anyway, this word is offensive. You have to change that.
Thì thường hay xài từ đó. No, this is offensive. You have to understand that. Từ này offensive không được, mang tính xúc phạm. Tự nhiên mắc gì tiếng nói mọi người bị câm vậy? Why would you have to mention the mutes here? You're talking about people who cannot speak a language. It doesn't mean that they are mute. Em đang nói về những người mà không thể nói địa phương, chứ không phải là bị câm nha. Yeah. Vấn đề logic dính hoài luôn á, thiệt tôi quải ghê luôn á. Vấn đề biện luận logic sai hoài luôn á. Cho nên cái này là lạc đề. This is out of topic. Nếu mà ý em muốn nói là bây giờ nguyên cái đống này nè, có những cách khác để mà communicate thì nó có thể gói gọn lại một điều đó là gì. Cho nên là tôi không đồng ý với chuyện là sẽ có những vấn đề về practical problem và social problem. Mà đây là những luận điểm của tôi. You can say that I do not agree that there would be practical problem and social problem and these are your ideas. You can say that. Why you have to mention the mutes? Oh, okay. Secondly, the frequency with which people are exposed to those languages. Khả năng ngôn ngữ có thể được phát triển bởi cái tần suất mà trong đó con người ta tiếp xúc với những ngôn ngữ đó. Nhiều rắc rối và vấn đề. Well, troubles is a stronger word than problems. Let's just use the word problems, okay? In the very first year, trong những cái năm đầu tiên nhất, cái rate, cái nhịp độ của những vấn đề này will be erased, will be eased. Không cần lặp lại nữa. These là biết rồi. You do not need to repeat the word these is enough. The rate of these will be eased several years later. Sẽ được làm cho dễ dàng hơn, will be eased several years later. In fact, there is a large number of overseas students. Tại vì a large number of overseas students thì cái đống này, cái chữ number là cái quan trọng nhất. In this whole thing, the word number is the most important thing. Có một số lượng lớn những người sinh viên nước ngoài thì một số lượng là số ít. A large number of overseas students, the word student is the main thing here. So there is a large number of overseas students who increased their IELTS score remarkably after 4 years of studying abroad. Đằng sau giới từ nè, verb in nè. After preposition, if you use verb, it should be in ing form. See? It's inversely proportional to the level of language ability. Cái nhịp độ của những cái vấn đề về xã hội và thực tế thì nó tỷ lệ nghịch với cái mức độ mà khả năng ngôn ngữ. Inversely proportional. Thì nói theo kiểu này. Ok, người ta nên làm gì? This is what people should do. Yes, but oh my god, there are children crying out there. Nhà hàng xóm con suốt ngày la hét mà để ra ngoài hành lang không bó tay được nữa. That's why I love cats.
They do not cry. Nguyên cái luận cứ này, một đống cái này nó phải có một cái câu kết lại để mà làm rõ ý nghĩa tại sao em là nói cái chuyện này. The whole thing here, you need one last sentence to conclude why you are mentioning these. Therefore, vì thế thì sao? Không phải lúc nào cũng xảy ra mấy cái chuyện đó đâu. Therefore, these practical problems and social problems might not happen. These issues might not happen. Vì thế những cái vấn đề này có thể không diễn ra đâu. This sentence is important because you're trying to disagree. Cái câu này nó quan trọng tại vì mình đang tìm cách mà mình bất đồng ý kiến với cái yêu cầu đề bài. Cho nên là phải ghi là những vấn đề này chắc không xảy ra đâu. Nó phải có câu kết lại nha. Tại mình nêu một đống thứ luận điểm mà mình không có một cái câu kết lại thì người ta sẽ không hiểu rõ là mình đang làm cái gì. If you mention a lot of ideas but you do not have a concluding sentence, people might not understand what you're doing. You know what I'm talking about? Yeah, but you still make the same mistake. Dạ. Làm bao nhiêu bài rồi, 3 năm nay rồi vẫn phạm mấy cái lỗi như vậy. Okay, in conclusion, from culture shock to homesickness. Ủa, shock về mất công tự nhiên bây giờ là nêu ý mới vậy. Why you have to mention new ideas here? Why? In the conclusion, you do not mention new ideas now. Come on. If you mention new ideas, you have to write more about it. Mình viết ra thêm ý tưởng mới, mình phải bắt buộc phải khai triển nó ra. Trong cái kết luận không nên nêu ý tưởng mới ra như vậy nha. Careful. Try not to mention new ideas without explanation in the conclusion. Hello, Phúc. Are you there, Phúc? Hello. Are you there? I saw you there. Yes, I saw you enter the room. Yeah. But where is your writing? Okay, you finish it. Okay, good. Finally. Tôi tin vào khả năng thích nghi con người. Okay, the whole essay you talk about how human can deal with those problems by different kind of languages, by try to be exposed for long, something like that. So it means that human ability to adapt. Nguyên cả cái bài em nói về khả năng sống lâu thì từ từ mấy cái vấn đề nó sẽ biến mất thôi. Câu đó là xong rồi dùng những ngôn ngữ khác chẳng hạn, nó là cái khả năng thích nghi con người. Okay. Adaptability and claim that people always suffer from inconveniences. And manage issues in a short time and get over them easily. To get over something, văn nói, speaking, this is spoken language, you see. In a short time and may recover easily, và có thể là hồi phục dễ dàng. May recover easily.
instead of facing any serious problem, thay vì là đối diện với những vấn đề mà nghiêm trọng. Ok, tốt. Another language speaking country, một đất nước nói ngôn ngữ. Ủa chứ đất nước không nói ngôn ngữ, nói bằng gì? Nói bằng tay chắc. Different chứ. If they don't speak language, do they speak with their hands or what? Đó, cái vấn đề về logic nè, another logic problems. It's a new logic problem. Có thể sửa thành Of course they speak a language, they don't speak with their hands. Đương nhiên họ đang nói bằng ngôn ngữ chứ không phải là họ nói bằng cái tay của họ. You know? Vấn đề logic phải không? Logic problem again. Another country that speaks a language foreign to them. Ủa mà mắc cười, tự nhiên sao lại tự nhiên cái câu này nó vô duyên, nó chẳng có cái gì liên quan ăn nhập vậy đó. This one has nothing to do with what you're going to write about. Cái câu này không thành câu luôn á. This is not a sentence either. Cái đống này nó là mệnh đề quan hệ nè. This is a relative clause, okay? And this is the subject. So where is the verb? Where's the object? Cái này là chủ ngữ. Cái này là cái mệnh đề quan hệ để bổ nghĩa cho cái practical problem và serious problems, social problems. Vậy thì cái chủ ngữ đằng sau nó nằm ở đâu? Cái này không phải câu. This is not a sentence. Rewrite it. Viết lại cho tôi. Come on. Nghiêm túc cho các bạn. Học hành đàng hoàng cho tôi. When people live too long in the country, they get used to. That's a habit, when stepping into a new country to get used to and adapt. Plus the language, however, there are many different types. Lặp lại chữ language quá nhiều. You repeat the word language a lot. There are many different ways. Có nhiều cái cách đi. There are many different ways people can express. Xong rồi phải through speech or body language. Có nhiều cách mà con người ta có thể biểu hiện bản thân ra phải thông qua nói hoặc là ngôn ngữ thân thể. Learning and practicing to get used to the language of new country is not easy, which will lead to problems. Có chắc là nó sẽ dẫn đến không? Are you sure it will lead to problems? Some people may not, okay? So use the right word. May lead to problems. Hai cái ý này thực sự là nó có liên quan đến nhau. These two are related. Mà có thể dẫn những vấn đề mà có thể diễn ra khi mà giao tiếp và kết nối với con người trong cái nước đó. Vậy cho này em kết nối lại cho rồi. Just connect the two sentences together. What's the problem? Some problems such as not understanding the other's intention. Những người khác mình phải s trong này mới đúng nha. The others, plural, okay? Số nhiều thì phải s chỉ có là phẩy thôi. S phẩy. The other's intentions, not adapting and being responsive. Conversation. Irresponsive, I think. Unresponsive.
không thích nghi và không có hồi đáp lại với cái cuộc đàm thoại, and being unresponsive to the conversation. Nguyên cái đống này nè, nó bộ nghĩa với some problems. The whole thing here give information about the word some problems. So lead is the main verb. Cái từ này nó là động từ chính nè. Lead to the connection being interrupted, dẫn đến cái kết nối nó bị ngắt quãng. Cái chỗ này em đã nêu là connecting with people in the country rồi, cho nên chỗ này cái chỗ connection being interrupted này người ta biết là connection gì, đó chính là kết nối con người. You mentioned connecting with our people in that country already, so here the connection means the connection with the people. Good. Good. Okay. Nguyên cái đống này là cái đoạn để dẫn dắt nè. This whole thing is just like leading you to the problem we're talking about. But only this one talk about social problems. Chỉ có phần này là thật sự nói về social problem thôi. In addition, difficult to work, develop and work in that country. This is practical problem. Đây giờ mới đụng đến practical problem. Không dùng can vậy nha, không có dùng dùng viết tắt gì nha. Do not write abbreviation. Cannot thôi, you cannot thôi chứ không can phải tê như này nha. Do not write abbreviation in writing, okay? Không dùng abbreviation, không dùng viết tắt trong writing. Communication in business is very important, but when working, people may not có thể không may not be able to có thể không thể giao tiếp với nhau. May not be able to communicate with each other according to language and culture synchronization. Có thể không thể liên lạc được với nhau, giao tiếp với nhau dựa vào cái ngôn ngữ và cái sự đồng bộ hóa về văn hóa. Which can lead to failure in connection and worst of all. Ủa tự nhiên sau này em chấm làm cái gì? Why do you need to stop here and make a new sentence? Why? Em chưa thấy cái câu dài đó là để nhưng thêm mà cái ý nó lại liên quan với nhau. But the idea is related. Come on. You do not end the sentence like this. Come on. Which can lead to failure in connection and worst of all, losing a contract. Lose a contract on part-time job. Không có example 2 chấm gì nha. For example, when meeting a partner who uses English, but at that time you can lại you nó rồi, lại dùng đại từ quan hệ, đại từ nhân xưng nó rồi. Why do you have to use like personal pronouns? Come on, try to write differently. Try to write in neutral form. Do not use personal pronouns. Tránh dùng đại từ nhân xưng. Come on. Person can only. When meeting a partner who uses English, but at that time, dùng chữ one đi, một người đi.
One can only speak Vietnamese and can speak a little English. Can only speak a little English. Chỉ có thể đi. The exchange will be disconnected. Cái sự trao đổi nó sẽ bị ngắt quãng. Because both do not understand each other's ideas, leading to them not wanting to work with them work with each other, to cooperate đi. Chỉ cần biết là không muốn hợp tác thôi, cooperate, thì nó tránh được cái là hợp tác với ai, tránh được từ này từ kia. If you say work with, you have to say work with each other, right? Or work with whom. But when you say to cooperate, you do not have to mention cooperate with whom, right? Mình dùng chữ work with phải vì làm việc với ai, nhưng mà dùng chữ hợp tác là nó chỉ cần hợp tác thôi, không cần biết hợp tác với ai. Leading to them not wanting to cooperate. Because in the long run, both cannot grow. Practical problems, and this is a practical problem, okay. 114. Okay. 116. Không coi kỹ là tại sao lại cái lỗi vớ vẩn như thế này. Không coi kỹ. Like vớ vẩn này nè, đó, thấy chưa? Tại sao lại viết hoa những cái chỗ không đáng viết hoa? Ok. Lời khuyên thôi mà. Ok. A lot of things to improve though. You need to rewrite a lot. Để đảm bảo giờ em làm lại mấy cái bài cũ em cũng sai làm y chang vậy coi. Đảm bảo luôn á. Writing cực kỳ khó để mà có thể cải thiện. Cực kỳ lâu luôn á. In today's flat world. Okay, Miss Diệu, your turn, and then ngày càng nhiều người từ mọi nẻo đường cuộc sống tend to experience life overseas or migrate for better life quality. Đúng rồi, di cư cho chất lượng cuộc sống tốt hơn. Never is given that. It's a given. It is given that. It is a given that. Một điều mà coi như là đúng rồi, một cái điều mà hiển nhiên rằng. It's a given that. It means it's a fact that communication interaction with local communities, giao tiếp và tương tác với những cộng đồng địa phương could be crucial problems for, có thể là những vấn đề tối quan trọng cho những người nước ngoài. Ủa, là cái chuyện giao tiếp và chuyện tương tác là những vấn đề tối quan trọng, hay là do chuyện không hiểu mới gây ra những vấn đề xã hội nghiêm trọng và cái gì khác? Đâu bằng nhau đâu Diệu. These ideas are not the same as what the essay title is, you know. You say that communication interaction with local communities could be a crucial problem for foreigners. It's very different from what the essay title is. It's different from the essay title. Cẩn thận nha, cái chỗ này ý này không liên quan nha. Problem. Cho nên phải viết lại. Say again. Social problem với lại practical problem nó là... Ý thầy là cái gì? Cái chuyện nói nó nước ngoài nó mới gây ra những vấn đề xã hội và vấn đề thực tế. Nhưng trong đây em lại ghi là
cái việc giao tiếp và tương tác với những cộng đồng địa phương là có thể là vấn đề tối quan trọng đối với những người nước ngoài. Em hiểu sự khác biệt không? You see the difference? Yes. Nó khác biệt hoàn toàn, nó chẳng có liên quan. These two are different. Chuyện giao tiếp và tương tác rất là quan trọng đối với tôi. Nó khác với lại chuyện tôi không thể giao tiếp được, nó gây ra nhiều vấn đề nghiêm trọng. Đó, nó vậy đó, hai cái không có liên quan. You see, the two are not related. So you have to rewrite it. Này, Okay. thêm sửa lại là given that lack of communication and interaction. Thêm chữ lack of. Okay, it's given that the lack of, sự thiếu hụt giao tiếp và tương tác của communities. Ủa mà sao biết chứ? Biết là họ thiếu giao tiếp và tương tác. Lỡ đâu họ cũng có nhưng mà nó không hiệu quả thì sao? How do you know there's a lack of communication and interaction? What if they still talk? What if they still communicate but it's still lead to problems? Cho nên nếu mình ghi là sự thiếu hụt cái gì đó là cũng lạc đề luôn. You say the lack of something is also out of topic. You see? Yeah. Cho nên writing cái logic đó, nó không phải đơn giản đâu nha. Trời ơi. Okay, just rewrite it. Okay. From my perspective, this statement can be more true. Cannot nha. Trời ơi, giờ cho nghỉ Tết ở 2 tuần thôi chắc bánh chưng, bánh dày, bánh giò nó ngốn ở chỗ đầu luôn, sao phải hỏi viết luôn. Thiệt luôn á, đó là lý do tại sao mà Tết vẫn học là vậy đó. Không có muốn bị sau 2 tuần Tết xong mọi người quên sách luôn. Rồi sau đó tốn khoảng 1 tháng để mà hồi phục lại. Như vậy đó. Không có đùa đâu. I've seen this so many times. Cannot be more true. It's a strength for people who want to live abroad. Cái từ outlander là một cái từ mà hình như là mang nghĩa xúc phạm vậy. You can remember. Outsider, but foreigner. Thường cái từ outsider và cái từ outlander nó giống như được dùng theo một cái nghĩa mà hơi bị giống như là người ngoài cuộc, để phân biệt cái này. mang cái xúc phạm hơn á. I think the word outlander and outsider is a bit more offensive compared to the word foreigner. To get used to it. Văn nói là spoken language là to adapt là được rồi. To adapt, which can cause them the feeling of isolation and homesickness, mà có thể gây cho họ cảm giác cô lập và nhớ nhà. Are you saying this is a social problem? Là một vấn đề xã hội ha. Both thầy. Cảm giác cô lập và nhớ nhà cũng là vấn đề xã hội thì công nhận. Isolation and homesickness, that's a social problem. Good.
C. Một phụ huynh mới gửi nè, một cái bạn tên là Phúc ở lớp khác: thầy ơi cho chị xin lịch nghỉ Tết lớp Phúc nha thầy. Thầy mới nói là Tết không nghỉ chị ạ. Cái này em nói bạn từ đầu rồi. Thì bạn và chị phụ huynh mới nói là quá tốt thầy ạ, nghỉ lại sợ lười học. That's Mr. Phúc mom. You hear that, Phúc? Yeah. Of course. I'm sorry. That's how things are. Life is harsh. Deal with it. However, I'm sure you can be a better student with a bit more discipline. Remember, discipline makes a man, not a kid. Kỷ luật mới làm nên người đàn ông chứ không phải là một đứa trẻ. Cái khúc này nó làm cho mình cảm giác giống như là nó hơi lạc lạc ra. It's like you're talking about something else in this part. It feels like you should go right into the problem. Nên đi thẳng vào vấn đề, chứ tự nhiên cái này là Diệu nói về cái vấn đề mà non-verbal language, nó vấn đề mà những ngôn ngữ không có liên quan đến lời nói là cái chìa khóa để mà có thể hòa đồng với cộng đồng địa phương. Xong rồi sau đó là mới nói là những người nước ngoài phải có thời gian để mà adapt, xong gây ra cảm giác này nọ. Cái khúc này nó thực sự nó không có liên quan lắm. This one doesn't sound like it's related much to the other parts, isn't it? So be careful with this one. Okay, you talk about homesickness and isolation. Okay. This is a social problem, đây là vấn đề về xã hội. In addition, even with a good language ability, from the cutting edge technology, how to express a thought once. This is a noun, okay? Danh từ những cái họ muốn. This is a noun, what they want. An opinion smoothly and persuasively. Thể hiện những cái cảm nghĩ, những cái suy nghĩ, những cái điều mong muốn và nhận định một cách trơn tru và thuyết phục. Which can lead them to unfair situation, mà có thể dẫn họ đến những tình huống không công bằng. What happened to the immigrant from Vietnam to America? In Vietnam, em đã nêu một cái điều đã diễn ra. You mentioned something that happened before, right? So here they were willing to fight for their rights, but in America, they barely raised. Hiếm khi nào raise their voice. They barely raised their voice as they speak a foreign language which is totally different from their mother tongue. Cái chuyện mà họ nói ngôn ngữ nước ngoài nó vẫn còn đang diễn ra, là một cái fact, nhưng mà cái chuyện mà họ hiếm khi nào đưa ra được cái tiếng nói của họ. Phải fact không? Is it something that happened before? They barely raise their voice. Is it what happens before, or is it still happening? Still happening, right? They barely raise their voice as they speak a foreign language which is totally different from their mother tongue. Mà cái chuyện mà họ hiếm khi nào willing to fight for their rights, nó có đang diễn ra không? Is it going on? They were willing to fight for their right, or they were willing to fight for their right? Which one? Vẫn đang.
Nó vẫn đang diễn ra không? They're still happening. Okay. So they are. Okay. Nhưng mà tại sao cái này em lại dùng thì quá khứ? Why do you use past tense here? See? Have to, the tense, the grammar must be correct. Cái thì cái văn phạm phải đúng nha. Eventually most of them become the weak people in the community. Mình không dùng là người yếu, mình dùng là một cái gọi là Em muốn dùng là người yếu thế này mà không biết từ nào. wow, người yếu thế hả? Người yếu thế thực sự là nó nói về cái mặt mà chính trị á, nó yếu ớt hơn là những cái nhân vật khác trong cái cộng đồng đó. I think most have become the politically inferior. Yếu ớt về mặt chính trị, đúng rồi, tức là họ không có tiếng nói. It means they have no voice if they are politically inferior. Không cần people, you do not need the word people anyway. Become the politically inferior in their community. Or you can use this one as a adjective, an adjective. Có thể dùng như là cái tính từ luôn. Politically inferior, vì các yếu kém về mặt chính trị. Become politically inferior in the community. It means their voice is not heard. Tức là cái giọng nói của họ không ai nghe đó. Politically inferior in the community. Alright. This is a unfair situation. Nhưng mà mình nên nói rõ unfair situation là cái gì. Maybe you need to explain what unfair situation here is, you know. Tại vì nếu mà em muốn nói về cái điều này như là một cái practical problem, phải nói rõ ra cụ thể là practical problem là gì, you know. Yeah. Nói không rõ luôn rồi, chị Thủy. You see, Mercury retrograde makes me hard to express. But anyway, you need to present exactly what unfair situations they are, okay? Cần phải nói rõ ra cái tình huống không công bằng này là cái gì đó. Because you need to explain what practical problems are. Yes. Phải nói rõ ra là tình huống không fair này là cái gì. Nó là cái vấn đề practical gì, you know? Explain. Okay. In conclusion, being a foreigner in a country where cannot đi chung nhau nha. The word cannot is together. Careful. Và đừng dùng chữ you nữa. Một người đi. Where one cannot speak their mother language. Tại sao lại chỉnh mấy cái này? Tại vì nó né, nó đừng có cá nhân hóa được cái bài quá. Yeah. I want to make your essays not too personal. That's why I try to avoid personal pronouns, you know. Mình né những cái đại từ nhân xưng là như vậy. Where one cannot speak their mother language. It's not only a big challenge for that individuals. For the individual themselves. Cho cái cá nhân, bản thân cá nhân đó, for the individual themselves. Cái trình themselves là số ít nha. Tại vì mình không muốn nói giới tính của người đó ra thì dùng chữ they, nhớ không mọi người? Yeah. Cho nên là themselves, không có F, không có số nhiều. Here we want to say individuals, singular, but we do not know the one, or want to say the sex of that person, either male or female. So that's why it's themselves.
but also a tough mission, một cái nhiệm vụ khó nhằn. The local community to come support them. Okay, good. Không sao đâu, do chị Thủy trên các bạn vấn đề logic nó còn dã man dữ dội hơn nữa. Because of Mercury retrograde, that's why you have a lot of problems, right? That's a good excuse. Say again? A good excuse. A good excuse! Let's see how Phúc is doing. Ủa 28 Tết là ngày mấy ta? Ngày Tết là ngày 1 Tết là ngày Chủ nhật ngày 22 nè. Thì 30 Tết là ngày 21, 28 Tết là ngày 19 không nè? Đúng rồi thầy. Yeah. Okay. Okay, got it. Just those who decide to live abroad face a multitude of problems. Đối diện với một cái đa dạng, một cái khung rất là nhiều những vấn đề, a multitude of problems, and many of them stem from, và nhiều trong chúng có nguồn gốc từ stem from language barrier prevent them from integrating well into society, as well as making everyday life more difficult. Ẩu nè, cái chỗ này ẩu nè, see, you need to be more careful. However, those problems are not as serious as they first appear, thanks to modern technology. Tuy nhiên, những vấn đề này không có nghiêm trọng như là chúng lần đầu xuất hiện nhờ vào công nghệ hiện đại. Tức là em đồng ý rằng có vấn đề, nhưng mà em nói là vẫn có thể là nó không quá nghiêm trọng. It means that in this essay, you agree that there are problems, but it's not that serious. Okay. Thêm một cái đây mình nêu ra một cái. Just one thing, okay? Okay. Means that most people can communicate basic ideas without learning even a single word of the target language. Very good. Likewise, cũng giống như thế, maps and online shopping programs have completely eliminated the need to ask for directions or negotiate in foreign language, making navigating in a foreign country, làm cho chuyện mà định vị ở một đất nước, ở một cái thành phố ngoại quốc, or buying essentials a breeze, hoặc là mua những thứ tốt cần thiết là một cái sự dễ dàng. Making something a breeze, cẩn thận nha, phần nói, this is spoken language. Make it easy like a breeze, this is spoken language. Buying essential, một cái điều dễ dàng, an easy task, một tác vụ dễ dàng đi. Okay. Unfortunately, ủa cái gì sao cái bài nó ngắn vậy? Why is so short? Uh-oh, C230, không đủ số lượng chữ nè. It's not enough. C230, I knew it.
Phúc vội vàng làm bài này hèn chi. Ok, cái đoạn này nghe có vẻ được. This one sounds good. That all the problems are now solved. Yes. But you should also talk about like problem as well, you know. Cái đoạn sau nó nói về problem. This part talk about problem, but you need to expand this one. Phải mở rộng ra thêm. Yeah. Okay, cho thời gian đó. I give you some time, okay? I'll be back. Okay, let's see if you're ready for this. Almost. 249. Are you there, class? Hello. Yes. Yeah. Oh, you're still there, my lovely student who agreed to study during Lunar New Year. Yeah. Unfortunately, despite all our advancement, xui thay bất chấp tất cả những cái sự tiến bộ của chúng ta. Vấn đề gì đây? What's the problem here? Không dùng lại từ nhân xưng, tại vì nó làm cho cái bài viết á nó cá nhân hóa, nó không có trung lập. Try to avoid using personal pronouns, okay? Despite all of the recent advancement. Đó, một đống chữ see, a lot more words. Bất chấp tất cả những cái sự tiến bộ gần đây. All of the recent advancement. Technology has yet to replace friendship. What? Công nghệ đã chưa có thay thế được tình bạn và cái nhu cầu cơ bản con người này thì có tiềm năng. What? To hit the app store, this is a slang, okay? Một cái slang, một cái từ mà lóng, không có sử dụng trong writing và speaking luôn nha. In IELTS, do not use slang in IELTS speaking and IELTS writing as well, okay? Do not do that. It's unlikely to appear in the App Store anytime soon. Xuất hiện trong những cái cửa hiệu mà bán apps bất kỳ lúc nào sớm thôi. Ủa, tình bạn. Mấy cái này không liên quan nè. These ideas are not related. Đọc lại kỹ đi, anh sẽ thấy nó không liên quan. Just read it, you understand it. Xui thay, bất chấp tất cả những sự tiến bộ gần đây, công nghệ đã chưa có thay thế tình bạn và cái nhu cầu cơ bản con người này ít có xu hướng nó sẽ xuất hiện trong cái cửa hiệu App Store sau này. Đây là một cái dilemma, đây là một cái tình thế tiến thoái lưỡng nan, bởi vì vượt qua được cái rào cản ngôn ngữ để kết bạn và thâm nhập vào một cái đất nước mới hay một nền sản xuất mới là một trong những cái thành phần quan trọng nhất của đời sống quốc tế, như là những vấn đề và sự nhớ nhà. What? Những vấn đề liên quan khác có thể trở nên rất là hại đối với là sức khỏe tinh thần của một người. Chấm. Người hoàn toàn hiểu được những cái jargon, những cái từ mà chuyên ngành, những cái từ phức tạp có thể dễ dàng tạo ra những cái jokes, có thể làm pha trò đối với lại người dân địa phương, và những từ lóng mà có vẻ như là chỉ được sử dụng bởi người locals. Mấy cái ý nó không có liên quan. These ideas are basically, it's not related because you did this one in a hurry. Ai biểu tại vì em làm mấy này quá gấp gáp. You didn't learn.
People never learn. Con người ta chẳng học được gì cả. In conclusion, không liên quan đến not related ideas at all. In conclusion, modern technology has eliminated the need to know a foreign language even with the individuals living in a country where the language is spoken. Không liên quan luôn đề bài luôn á. It's not related. Không liên quan đề bài. Em coi đi. Kết luận, công nghệ hiện đại đã làm biến mất cái nhu cầu mà biết được ngôn ngữ nước ngoài. Liên quan đề bài không? It's not related. Dù rằng khi một cái cá nhân đang sống một đất nước nơi mà ngôn ngữ được nói, mặc dù chuyện hòa đồng xã hội thì vẫn còn là vấn đề. Ủa, cái bài này có liên quan chuyện hòa đồng xã hội không? This whole thing doesn't talk about social integration at all. Đó, làm cho gấp gáp đi. Lạc đề. Mà lạc đề là cùng lắm 5 chấm thôi nha. Hoặc ít hơn thế. Out of topic. Okay, dude. Okay. Rồi. Alright, so next one, it's Cam 15, Cam 13, test 2, writing test 1, right? Cam 13, test 2, writing test 1. What's the deadline? Saturday. Đêm 30, chiều 30. Happy New Year. I don't care about that. We talk about like the time using Western calendar. Or you can say capitalist calendar. Lịch của tư bản. Nó nặng. Lịch của tư bản bóc lột đấy. 21st January. Okay, this will be your writing test 1 then. And tomorrow we'll do speaking, okay? Yeah. Okay, good. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.